một cái khối u hạt CC. Donc, ce qui est très très important, c'est de se rendre compte que les nodules régénératifs et les nodules dysplasiques ont un apport veineux uniquement. Thì một cái điều quan trọng cần nhớ là những cái nốt tấn tạo và nốt di sản ở trên xơ gán á, thì nó được tưới máu bởi cái hệ cửa duy nhất bởi hệ cửa. Et puis, à partir du moment où il y a une apparition de carcinome hépatocellulaire, la vascularisation veineuse disparaît progressivement et il y a une vascularisation artérielle qui apparaît. Và từ cái giai đoạn mà bắt đầu hình thành cái những hạt CC ở trong cái nốt di sản mức độ cao thì nó sẽ tưới máu bởi hệ cửa, nó sẽ dần dần biến mất và thay vào đó là được tưới máu bởi cái hệ động mạch. Et donc, ça explique pourquoi les CHT apparaissent hypodenses ou hypointenses sur les phases portales et puis les phases tardives, tout simplement parce qu'il y a une chute de la vascularisation veineuse. Thì nhìn vào cái cơ chế tưới máu này thì mình sẽ hiểu được tại sao là các cái khối u HCC thì nó sẽ giảm tín hiệu hay là mình gọi là thải thuốc ở thi tĩnh mạch, do cái nó không được tưới máu cấp máu bởi về hệ tĩnh mạch cửa nữa, và thay vào đó là nó gặp thuộc mạnh ở thi động mạch. Donc le washout, c'est lié à la disparition de la vascularisation veineuse. Như vậy là cái hiện tượng mà thải thuốc điển hình ở các cái khối u HCC thì nó liên quan đến cái hiện tượng là không còn, nó mất cái mạng lưới tưới máu từ hệ tĩnh mạch cửa. Et le wash-in, donc la prise de contraste artérielle, elle est liée à l'apparition d'une vascularisation artérielle. Và cái hiện tượng mà ngậm thuộc mạnh tăng sinh mạch ngậm mạnh ở khi động mạch thì nó liên quan đến cái hiện tượng là tăng sinh các cái nhánh động mạch nuôi, cho nên là ngậm mạnh khi động mạch. Alors là, il y a une deuxième diapositive qui est importante. C'est effectivement un tableau récapitulatif des nodules que l'on retrouve dans les foies cirrhotiques, dans les foies fibreux. Donc, ce qui est important, effectivement, ça c'est vraiment un tableau qui rend les choses plus simples. Donc le nodule régénératif, il est en isosignal T1, isosignal T2 et il est en isosignal sur toutes les phases injectées et une vascularisation portale. Thì bạn đây là một cái bảng tổng hợp mà thấy rất là hay và cái quan trọng, và trên nền mà một bệnh nhân bị xơ gán thì sẽ rất là hay tìm thấy cái hình ảnh là các cái tổn thương giảm nốt. Nhưng mà cái câu hỏi luôn luôn đặt ra là cái nốt trên bệnh nhân xơ gán, trên cái xơ gán đó là nốt bất tạo hay nốt di sản hay là cái nốt nhân HCC rồi, thì làm sao để mà phân biệt giữa các cái này, thì nó sẽ có đây là một cái bảng tổng hợp với các cái hình ảnh là chuyển dung T1, T2, tính chất tưới máu để giúp mình phân biệt bản chất của các cái nốt này trên hình ảnh cộng hưởng từ. Đầu tiên là mình sẽ nói là cái nốt là tấn tạo thì nó sẽ đông tín hiệu trên T1, đông tín hiệu trên T2. Et donc, ça effectivement, le nodule régénératif se transforme en nodule dysplasique. Ce nodule dysplasique, il est en hypersignal T1. Alors cet hypersignal T1, beaucoup de chercheurs pensent que cet hypersignal T1 est lié à la présence de graisse. Thì cái nốt tấn tạo thì nó sẽ có cái hình ảnh là đông tín hiệu trên T1, đông tín hiệu trên T2, và nó ngậm thuốc tương tự như Ibogan ở trên tất cả các khối chuyển dung. Và cái đặc điểm bản chất tưới máu của nó là được cung cấp máu từ hệ cửa. Nhưng mà một cái nốt tấn tạo này mà đã chuyển sang cái nốt di sản rồi á, thì cái hình ảnh nó sẽ thay đổi. Tức là trên chuyển dung T1 từ đông tín hiệu nó sẽ chuyển sang là tăng tín hiệu. Và một số nhà nghiên cứu thì họ giải thích là cái tăng tín hiệu trên T1 trong cái nốt di sản này thì nó liên quan đến việc là có hiện diện cái tổn thành phần mờ ở trong nốt. Donc il est en hypersignal T1 parce qu'il contient de la graisse, mais il est en hyposignal T2 parce qu'il contient du fer. Donc il contient, c'est encore un petit peu difficile, et il y a eu des hypothèses qui ont été mises en avant, mais c'est difficile à expliquer. On pense que les nodules dysplasiques contiennent à la fois de la graisse et à la fois du fer. Như
vậy thì cái này vẫn cái nốt di sản á, thì nó vẫn còn đang là nghiên cứu và một số giả thuyết là đưa ra, tức là cái hình ảnh nốt di sản nó sẽ có đặc điểm là tăng tín hiệu trên T1 và giảm tín hiệu trên T2. Thì người ta giải thích cái tăng tín hiệu trên T1 này là do cái nốt này nó có chứa mỡ, nhưng mà nó là giảm tín hiệu trên T2 thì không phù hợp với mỡ. Thì cái giảm tín hiệu này là liên quan đến việc mà cái nốt nó có chứa sắt. Như vậy thì cái nốt di sản này nó sẽ đồng thời là theo giả thuyết và nghiên cứu là nó có phải chứa mỡ, nó có phải chứa sắt. Donc le nodus basique en hypersignal T1, hyposignal T2, et par contre il n'y a pas de rehaussement sur les phases injectées. C'est une vascularisation du type portal. Và về đặc điểm ngấm thuốc á, thì nó sẽ ra đông tín hiệu hoặc là giảm tín hiệu đến cái tĩnh mạch và muông, và bản chất cái nguồn máu nuôi của nó, cấp máu vẫn là từ hệ dựa. Et alors, pour le CHC, il est dans les phases évoluées en hyposignal T1, mais il peut être aussi en hypersignal T1 dans les phases très précoces, parce que dans les phases précoces, il contient de la graisse, il peut contenir de la graisse. Và một khi mà từ cái nốt mà di sản nó đã chuyển sang cái giai đoạn là cái nhấn HCC rồi á, thì nó cũng sẽ thay đổi tín hiệu, tức là trên T1 nó sẽ giảm tín hiệu, tăng tín hiệu trên T2. Nhưng mà lưu ý một số trường hợp là cái CHC này lúc mà cái giai đoạn mà rất sớm, lúc nó mới hình thành thôi thì thay vì nó giảm nó có thể là tăng tín hiệu, do nó vẫn còn chứa cái thành phần mỡ ở cái bên này, nó có thể giảm hoặc đôi khi có thể tăng. Donc il est souvent en hypersignal T2, et puis il y a ce qu'on appelle donc le wash-in à la phase artérielle, c'est-à-dire la prise de contraste hypervasculaire, et le lavage à la phase portale. Và cái nhấn HCC này thì như vậy là nó sẽ có đặc điểm là thường giảm tín hiệu trên T1 và tăng tín hiệu trên T2. Tất nhiên cái tăng này mọi người hiểu là tăng tín hiệu nhẹ và giảm mô đặc ấy. Và sau khi ngợp đến thuốc thì nó sẽ ngợp thuốc mạnh là đi động mạch và thải từ cái tĩnh mạch. Donc si on revient sur le dossier de tout à l'heure, par exemple, vous avez un nodule qui est ici, hop, que l'on voit très bien sur la phase in phase. Vous voyez un nodule en hypersignal T1, hypervasculaire. Đây là cái cá hồi nãy mình đã xem rồi. Mọi người thấy trên một cái nền gan là bị xơ gan, cái đường bờ của gan nó rất là không đều. Thì đây là hình ảnh T1 đầu tiên không xóa mỡ, thì có một cái nốt nó tăng tín hiệu tự nhiên. Và sau khi tiêm thì nó vẫn thuộc bằng một khi động mạch.